Nhiều anh em nói một lần là anh em hiểu, nhưng cũng một số anh em nói vài ba lần anh em mới hiểu. Thì cái con cảm biến TP thì nó có 3 dây, một dây nguồn 5V, một dây mát và một dây tín hiệu gửi về ECM. Thì khi xuất hiện lỗi số 15 trên dòng Yamaha thì liên quan đến thứ nhất là mạch đường dây, thứ hai là cảm biến, thứ ba là IC. Thì chào mừng các bạn đã đến với kênh sửa xe máy của mình. Thì hôm nay buổi trưa mình lại tiếp tục rảnh rỗi, mình chia sẻ đến cho anh em kiến thức sửa chữa xe máy. Thì chủ đề ngày hôm nay mình muốn chia sẻ đến cho anh em một cái bàn bệnh trên dòng xe Novo LX. Xe này không phải là xe phun xăng điện tử, xe này là xe bình xăng con. Thì trên cái xe Novo LX này nó không phải là xe phun xăng điện tử, nhưng mà nó được trang bị hai con cảm biến, đó là con cảm biến TP và con cảm biến nhiệt độ động cơ. Thì chắc chắn hai con cảm biến này nó có vấn đề thì nó mới báo lỗi. Thì bây giờ tôi sẽ tiến hành đến xe để tôi bật chìa khóa xem là nó báo lỗi bao nhiêu. Một dài này, một nhanh, hai nhanh, 3 nhanh, 4 nhanh, 5 nhanh. Một lỗi dài và 5 lỗi nhanh, có nghĩa là lỗi 15. Trên tất cả cái dòng Yamaha thì là nếu mà xuất hiện lỗi số 15 thì liên quan đến con cảm biến TP. Thì tôi chia sẻ đến cho anh em cái bàn bệnh, nhưng mà thực ra là tôi đã biết được cái bệnh của nó rồi. Thì hồi sáng thì thợ nhà mình có làm từ sáng giờ mà vẫn không hết được báo lỗi. Thì tôi thì buổi sáng tôi bận làm nhiều xe nên tôi không xem được. Thì đến buổi trưa này thì lúc anh em thợ nó đang về nhà nghỉ thì tôi sẽ ra tôi tìm. Thì tôi đầu tiên thì tôi cũng loay hoay mãi, tôi đo đạc thì tôi thấy nó đang bị đoán mạch dây. Thì tôi tìm mãi thì chưa thấy cái chỗ nào mà bị đoán mạch dây cả. Thì tôi có phát hiện ra là nó đứt ngay trong này này anh em để ý này, nó đứt ngay trong này này. Thì tôi ra tôi đo phát là tôi biết ngay là đứt dây rồi, nhưng mà tôi lần mãi thì không thấy từ trên IC xuống thì không thấy, nhưng mà lúc tôi tìm trong này thì nó đứt trong này. Giờ tôi sẽ tiến hành tôi lấy kéo tôi cắt ra xem tình nó như thế nào. Thì đây là cái dây này liên quan đến lỗi con cảm biến TP. Thì đây là cái dây của nó cắm vào chỗ bình xăng con đó. Để trên cái dòng xe phun xăng điện tử thì cảm biến TP nhằm mục đích là thay đổi vị trí bấm ga để phun xăng vào động cơ lúc anh em tăng tốc. Thì nó có cảm biến TP thì nó có 3 dây. Thì là một dây là nguồn 5V từ IC cấp vào đến với cảm biến. Dây thứ hai là dây IC dập mát cho cảm biến. Dây thứ ba là dây tín hiệu gửi về ECM. Thì trên cái xe bình xăng con này hoặc là xe trên phun xăng điện tử, tất cả những cái dòng xe phun xăng điện tử, nguyên lý làm việc của cảm biến TP là giống nhau hết. Tôi cũng đã có rất nhiều bài chia sẻ đến cho anh em con cảm biến này rồi, anh em chú ý đó xem. Đây, khi tôi cắt ra thì anh em có để ý thấy là một dây này nó biết đó chính là dây mát. Thì tôi sẽ nối lại xem. Xem nó có còn báo lỗi nữa không. Rồi, tôi đã nối lại rồi. Tôi tiến hành tôi bật chìa khóa lên xem sao. Xe đã không báo lỗi nữa. Thì vì sao mà tôi hướng dẫn cho anh em biết được là dây này là bị đứt. Vì sao mà tôi biết được dây này bị đứt thì tôi sẽ hướng dẫn cho anh em. Thì đây tôi sẽ rút cái rác này ra. Thì ví dụ như đây, dây này đang bị đứt như thế này rồi, thì tôi cho là đang đứt đi. Thì theo nguyên lý làm việc của cảm biến TP thì nó có một dây nguồn 5V, một dây mát và một dây tín hiệu gửi về ECM. Thì dù anh em dùng đồng hồ này, anh em bật thang đo điện DC
điện DC cũng như điện bình thường quy, điện DC 20V. Thì anh em bật chìa khóa lên, anh em đo tôi cái dây màu xanh này, xanh biển này, xem là có nguồn 5V hay chưa. Thì anh em cho que vào đây, đồng hồ đây que đen này cho anh em cho vào mát thì đã có nguồn 5V. Tiếp theo anh em kiểm tra đến tôi cái dây mát là dây màu đen trong xanh. Thì anh em bật cho tôi thang đo thông mạch, thì cái dây mát này thì mát từ IC cấp xuống nhưng mà nó vẫn thông ra mắt sườn. Mát từ IC cấp xuống là mắt sạch, thì mát nào cũng là mát. Đây tôi sẽ đo như thế này thì tôi không thấy nó lên, thì chứng tỏ là cái dây này thì bị đòn mạch, bị đứt. Thì để chắc chắn hơn là nó có đúng đứt hay không, hay là do IC không chập mát, thì tôi lại cắm một que vào cái dây mát. Thì còn que thứ hai, que đỏ đồng hồ, thì tôi lại cho vào cái dây lên trên đường IC là dây màu đen sọc xanh. Dây đen sọc xanh là dây này, thì tôi cắm vào đây thì tôi cũng không thấy cái đồng hồ thông mạch, chứng tỏ là cái dây từ bên này lên trên IC bị đứt rồi nó mới không thông mạch. Thì tôi trong quá trình tôi lần mò mãi thì tôi nhìn thấy được là trong cái kẽ này nó bị đứt. Đây, ví dụ như tôi đã nối lại này, nối lại này, tôi nhìn mãi thì thấy đứt trong này. Đó thì thôi, tôi đo mà tôi không thấy thông mạch thì dây bị đứt, đơn giản như vậy thôi, không phải kiểm tra nhiều. Có đồng hồ anh em đo rất là dễ dàng thôi. Thì anh em nào mà chưa like thì phải like đi nhá. Anh em nào chưa đăng ký kênh thì đăng ký kênh. Đây, ví dụ tôi đã nối lại rồi, thì tôi đo thông mạch xem sao. Đấy, tôi đo thông mạch thì thông ngay. Thế là tôi cắm vào thì hết báo lỗi thôi, nó đơn giản như vậy. Anh em có một chút kiến thức thì anh em tìm ban bệnh nó nhanh. Rồi xe thì không còn lỗi nữa, không xuất hiện lỗi nữa. Thì cái ban bệnh lần này thì chính là nó bị đứt cái dây mát của cảm biến TV. Thì trên các cái dòng xe phun xăng điện tử thì tất cả những dòng xe thì anh em cũng đều kiểm tra như vậy. Khi xuất hiện lỗi thì anh em kiểm tra dây nguồn, dây mát và dây tín hiệu. Khi mà anh em kiểm tra nguồn có mát có rồi thì anh em kiểm tra cảm biến. Nếu cảm biến cái dây tín hiệu, đây tôi sẽ hướng dẫn anh em kiểm tra cái dây tín hiệu luôn. Khi mà anh em kiểm tra mát có là này, nguồn có là này, thì anh em kiểm tra cái dây tín hiệu. Để một que đồng hồ thì anh em sẽ cho vào que đen đồng hồ, anh em cho vào mát này, anh em cho vào mát, anh nha, đấy. Và anh em đồng hồ thì anh em bật thang đo 20V điện một chiều. Thì cái dây mát cái dây tín hiệu là dây xanh, dây vàng sọc xanh. Thì dây vàng sọc xanh chính là cái dây này. Đây, dây vàng sọc xanh chính là cái dây này. Anh em cho cái que đồng hồ vào đây. Rồi. Đấy thì tôi lấy ở đây cũng được, mà ở đây cũng được, ngay chỗ chân IC luôn đi. Đấy, bây giờ tôi sẽ bật chìa khóa lên. Đấy thì anh em thấy 0,83V khi anh em lên ga. Đấy thì là dây tín hiệu tốt. Nếu dây tín hiệu tốt như thế này anh em đo ngay chỗ chân IC rồi, ngay chỗ chân IC mà đã tín hiệu đã tốt rồi, nhưng mà đồng hồ vẫn xuất hiện lỗi số 15 thì chứng tỏ là con IC hỏng. Còn anh em đo ngay cái đoạn này mà thấy có tín hiệu, anh em vặn ga nó lên như thế này, nhưng anh em đo ở ngay chân IC mà không lên thì chứng tỏ dây này bị đứt. Đấy, anh em đo một cách rất đơn giản như vậy thôi, không có gì cầu kỳ có. Tôi xin nhắc lại một lần nữa này, nhờ anh em nói một lần là anh em hiểu, nhưng cũng một số anh em nói vài ba lần anh em mới hiểu. Thì cái con cảm biến TP thì nó có 3 dây, một dây nguồn 5V, một dây mát và một dây tín hiệu gửi về ECM. Thì khi xuất hiện lỗi số 15 trên dòng Yamaha thì liên quan đến, thứ nhất là mạch đường dây, thứ hai là cảm biến, thứ ba là IC. Thì anh em đo nguồn, đo mát có rồi thì anh em đo đến dây tín hiệu của con cảm biến. Nếu tín hiệu không trả về thì con cảm biến này hỏng. Hoặc anh em đo cái đường dây, đo đây có nhưng đo trên chỗ IC không có tín hiệu thì là đứt dây. Hoặc anh em đo chân IC mà có tín hiệu rồi mà IC vẫn báo lỗi 15 thì lỗi nó chính thức là do IC. Đấy thì tôi hướng dẫn cho anh em kiểm tra nó đơn giản như vậy thôi. Anh em nào thấy hay thì bấm like và đăng ký kênh ủng hộ mình, lần sau mình ra những video hay hơn. Còn anh em nào mà chưa hiểu thì anh em cứ comment ở bên dưới, tôi sẽ cố gắng, nhà tôi thì bận lắm nhưng tôi sẽ cố gắng sắp xếp thời gian tôi trả lời cho anh em. Thì ban bệnh lần này thì tôi chia sẻ đến cho anh em như vậy. Xin chào anh em, chúc anh em thành công.